nhung tài bẻ bạn, ngoắt lên ngoắt xuống, ngoắt lên ngoắt. Nắm xe cả nhà ơi, nắm xe được rồi, quá vui luôn cả nhà ơi, quá vui luôn, nắm xe được rồi đó. Quá đã luôn. Vui cả nhà đó. Cái tiếng chuyện cô nắm bóp được rồi đó, còn tay bên kia chưa bóp được cả nhà. Tay bên đây nắm bóp được rồi, tay bên kia còn cứng. Rồi bắt đầu làm vào cù chỏ luôn cả nhà ơi. Thông vô cù chỏ và để chỉnh cái khớp cù chỏ cho nó ra cơ, cho nó ổn định khớp cho đừng cứng cả nhà. Khớp cù chỏ cứng lắm. Rồi để tách xương trụ xương quay và để đã thông cơ cho nó thông thần kinh cả nhà, cho lưu thông khí huyết. Rồi cái chuẩn bị nắn chỉnh khớp cù chỏ nghe cả nhà. Phương pháp này nó cũng là vật lý trị liệu do Lương y Võ Văn Phố đã nghiên cứu, đông y hiện đại mới nghe cả nhà. Nó cũng là một cái phương pháp chỉnh hình, phục hồi chức năng nghe. Đó, chỉnh cù chỏ cả nhà. Cù chỏ cứng quá cứng rồi, cù chỏ cứng ngắt ha. Đó, không có ngày được nha, nó cứng cả nhà ơi. Rồi để thầy Bố chỉnh cái cù chỏ lại. Cù chỏ cứng cả nhà, dội ngay rồi. Đó, thầy Bố chỉnh cù chỏ ra cả nhà. Đó, quá vui cả nhà ơi. Người áo trắng em của cô bệnh nhân cười cả nhà. Rất là vui luôn.